Vâng, chào bà con. Hôm nay cửa hàng Tiểu Tuyền bán cho khách yêu được biết qua chợ trời nhá. Hôm nay khách yêu đến tận nhà cửa hàng mình bán cho một con máy Nhật Bái. Con máy này con Mazuzama NK23S nhá. Đây khách yêu, máy rất dễ nổ và nhẹ nhá. Khách yêu giật nào, giật nhẹ thôi. Đấy, máy rất dễ nổ. Đây. Rất dễ nổ nhá. Ai có nhu cầu mà sử dụng máy nhẹ, tiết kiệm xăng, khỏe thì hãy ghé qua cửa hàng Tiểu Tuyền ở km 51 Điện Quan Bảo Yên, Lào Cai. Số điện thoại Zalo là 0987 295 266. Xin chân thành cảm ơn ạ.